Có thể một số bạn chưa biết, bên cạnh dòng tai nghe True Wireless WF-1000X-M3 cực kỳ nổi tiếng nhờ chất âm hay và chống ồn chủ động cực tốt, hướng tới đối tượng người dùng thích nghe nhạc và hay di chuyển, Sony còn có một dòng tai nghe True Wireless song song với WF-1000X nhưng ít được biết đến hơn, chủ yếu hướng tới người dùng chuyên tập thể thao là chính. Chiếc tai nghe True Wireless thể thao đầu tiên mà Sony ra mắt khoảng năm 2018 đó là chiếc WF-SB700N. Dù ở thời điểm ra mắt được kỳ vọng rất là nhiều nhờ thiết kế trẻ trung và không thiếu những chức năng cao cấp. Tuy nhiên, theo mình đánh giá thì SB700N vẫn là một sản phẩm khá là thất bại của Sony vì thiết kế đeo không thoải mái, chất âm dở và đặc biệt là chống ồn có cũng như không. Và giờ thì sau 2 năm, Sony mới chính thức ra mắt bản nâng cấp của SB700N mang tên SB800N với giá bán khoảng hơn 4 triệu đồng. Và đây cũng là chiếc tai nghe mà mình sẽ review trong video ngày hôm nay để xem thử là sau 2 năm Sony đã nâng cấp những gì cho chiếc tai nghe thể thao cao cấp nhất của mình nha. Nói về thiết kế thì cầm trên tay sẽ thấy ngay là SB800N không còn được Sony sáng tạo ra một cái kiểu dáng hoàn toàn khác lạ giống như là kiểu SB700N nữa. Hộp của SB800N ngoài những cái đường vuốt cong và chất liệu nhựa nhám thì trông khá là giống kiểu hộp của WF-1000X-M3. Kích thước cũng gần như là tương đương với cái thiết kế nắp mở bên trên, hai tai nghe nằm ở hai bên và có nam châm để giữ cứng tai nghe trong hộp. Về chất lượng hoàn thiện thì mình thấy đây là một cải tiến rất là mạnh so với SB700N. Hộp của SB700N trước đây mình phải nói là không thể xấu và cùi hơn. Còn hộp sạc của SB800N thì giờ được làm đẹp hơn rất là nhiều với vỏ ngoài được làm dạng nhám mịn, các đường cắt mịn và chất lượng gia công rất là tốt. Khớp mở nắp cũng được làm nhẹ nhàng và có nam châm để giữ cho cái nắp hộp nó đóng lại đó ha. Hộp sạc cũng được Sony nâng cấp lên thành cổng USB Type-C rất là phổ biến và tiện dụng. Thiết kế cổ tay của SB800N giờ cũng được làm theo kiểu truyền thống hơn, không có giống như là SB700N nữa. Vì là tai nghe thể thao cho nên là SB800N cũng được Sony trang bị sẵn cái móc cao su để giúp tai nghe bám lên vành tai chắc hơn, khó bị rơi ra hơn trong quá trình tập luyện. Ở mặt ngoài của cả hai cổ tay là khu vực điều khiển cảm ứng, tất cả thao tác điều khiển trên tay giờ là cảm ứng hết luôn chứ không còn là sử dụng nút bấm vật lý nữa. Có một cải tiến mà mình thấy khá đáng khen ở SB800N đó là giờ tai nghe được tích hợp cảm biến tiệm cận ở cả hai bên tai, giúp nhận biết lúc nào người dùng bỏ tai nghe ra để tự động dừng nhạc và tự động chơi nhạc khi đeo tai nghe lên lại. Chuẩn chống nước của SB800N giờ cũng đã được nâng cấp lên thành IP55, tức là vừa chống nước tốt hơn, vừa bổ sung thêm khả năng kháng bụi mà SB700N không có. Nói về cảm giác khi đeo thì sau khoảng hơn một ngày đeo liên tục, mình không nghĩ SB800N là một chiếc tai nghe đeo thực sự thoải mái. Dù đã được cải thiện cảm giác đeo rất là nhiều so với SB700N, nhưng có một điều mà SB800N vẫn chưa khắc phục được, đó là độ fit của tai nghe không có tốt. Dù khi tập luyện hoặc là sử dụng hàng ngày thì tai nghe sẽ không bị rớt ra đâu do có cái móc này. Tuy nhiên mình rất hay phải chỉnh đi chỉnh lại để tiếp của tai nghe nó fit vào trong ống tai hơn. Vì là tai nghe in-ear cho nên là nếu tiếp mà nó không fit kín vào trong ống tai thì thứ nhất là giảm khả năng chống ồn, thứ hai là sẽ làm cho tai nghe mất bass và tiếng chát hơn rất là nhiều sau khi mình đeo nó đúng cái độ fit. Mình cũng đã thử các loại tiếp và móc cao su cho kèm tai nghe nhưng thực sự là không thể khắc phục được hoàn toàn vấn đề này. Cái này thì cũng chỉ là trải nghiệm cá nhân của mình thôi, có lẽ là với những người dùng khác nhau thì cảm nhận độ fit cũng sẽ khác nhau. Nhưng mà nói chung lại, đối với trải nghiệm cá nhân của mình thì các loại tai nghe True Wireless của Sony chưa bao giờ làm mình thực sự hài lòng ở độ thoải mái hết. Như Sony công bố thì WF-SB800N có thể nghe liên tục được 9 giờ sau khi sạc đầy và cây sạc sẽ giúp người dùng nghe được thêm 9 giờ nữa, nghĩa là cây sạc chỉ có thể sạc đầy cho tai nghe được đúng một lần thôi. Thực tế sử dụng thì có vẻ như là Sony công bố khá chính xác thời lượng sử dụng của tai nghe. Mình thử phát nhạc liên tục ở mức âm lượng 60% từ lúc đi làm cho tới lúc về nhà, tức là khoảng đúng 9 tiếng đồng hồ thì tai nghe mới bắt đầu báo pin yếu. Cũng giống như SB700N và WF-1000X-M3, SB800N cũng được tích hợp khả năng chống ồn chủ động. Nhưng phải nói luôn là chống ồn chủ động trên SB800N theo mình thấy là chỉ làm cho có mà thôi, chứ hiệu quả thì không được cao lắm. Những tiếng ồn rất là cơ bản như là tiếng quạt, tiếng máy lạnh cũng không được khử tốt, chứ chưa nói gì tới những âm thanh phức tạp hơn như là tiếng xe cộ hay là tiếng ồn ở những nơi đông người. SB800N cũng được tích hợp khả năng tương tác với trợ lý ảo Google Assistant và Amazon Alexa ngay trên tai nghe. Như mình xài Google Assistant trên iPhone thì có thể gọi trợ lý lên và tương tác bằng tiếng Việt khá là tiện lợi. Tuy nhiên vì giới hạn của hệ điều hành cho nên là Google Assistant trên iOS không có nhiều tác dụng cho lắm. Chủ yếu là để thông báo cuộc gọi, đọc tin nhắn đến và tra cứu thông tin trên Internet thôi. Có lẽ là với anh em sử dụng Android thì cái này sẽ hữu dụng hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì SB800N cũng được tương thích với chuẩn âm thanh 360 Reality Audio mới của Sony. Nói nôm na là kiểu thu âm để người dùng có thể nghe được âm thanh của các nhạc cụ được bố trí ở những vị trí khác nhau như là trái, phải, trước, sau, trên, dưới.
giống như đang ngồi trong những môi trường 3D để nghe nhạc vậy. Tuy nhiên những album nhạc hỗ trợ thu âm chuẩn này còn khá là ít và chỉ có trên các dịch vụ nghe nhạc ít phổ biến ở Việt Nam như là Deezer hoặc là Tidal. Nếu như mọi người muốn trải nghiệm thử thì Sony cũng có tặng kèm một cái voucher dùng thử 3 tháng cho một trong các dịch vụ có hỗ trợ chuẩn âm thanh 360 Reality Audio này. Vì là một tai nghe chuyên thể thao cho nên là Sony tune âm cho SB800N hơi nhấn ở dải bass và dải trép một chút. Có thể với những anh em chuyên tập thể thao thích nghe các thể loại nhạc sôi động sẽ cảm thấy hơi hụt hẫng một chút. Tuy nhiên mọi người cũng không cần phải lo lắng, bởi vì nếu mà thích nhiều bass hơn thì vẫn có thể tùy chỉnh EQ, tăng bass của tai nghe trong phần mềm của Sony trên smartphone. Bass của SB800N cũng chủ yếu nhấn ở dải mid bass chứ không nhiều sub bass hay còn gọi là dải siêu trầm giống như là trên WF1X M3. Về tổng thể chất âm của SB800N thì theo mình thấy là không có gì quá nổi bật. Ở cái tầm giá này có thể nói là đây là một kiểu âm đậm chất của tai nghe Sony tầm trung, với dải mid hơi trung tính và có hơi khô khan. Dải trép thì được nhấn lên một chút nhưng mà bị ngắt hơi sớm ở các dải siêu cao, làm cho các dải này nghe mới đầu thì thấy có vẻ chi tiết, nhưng mà nếu các bạn càng nghe kỹ thì càng cảm giác nó sẽ bị hơi sạn và âm cũng không được trong trẻo cho lắm. Theo mình đánh giá thì chất âm của SB800N cũng đã là một cải tiến lớn so với SB700N rồi. Tuy nhiên ở tầm giá này để nói SB800N là một trong những chiếc tai nghe có chất âm hay thì có lẽ là chưa. Kiểu âm của SB800N khá là hợp với các thể loại nhạc thị trường, nhạc trẻ, nhạc EDM, nói chung là những thể loại nhạc nó sôi động chút, nơi mà độ chi tiết hay là độ cân bằng của các dải không phải là ưu tiên số 1. Rồi, và đó cũng là những gì mà mình muốn chia sẻ tới mọi người trong video ngày hôm nay về chiếc tai nghe thể thao chống ồn chủ động WF SB800N của Sony. Nói chung theo mình đây là một chiếc tai nghe có chất lượng hoàn thiện rất là tốt. Tuy nhiên những tính năng cao cấp mà Sony tích hợp trên chiếc tai nghe này lại hoạt động chưa thực sự tốt lắm. Chất âm của tai nghe đã được cải thiện rất là nhiều so với thế hệ trước, nhưng trong tầm giá hơn 4 triệu đồng này mình cảm thấy thực sự là chưa ấn tượng cho lắm. Nó thẳng là vậy. Dù sao thì đây cũng chỉ là cảm nhận cá nhân của mình. Nếu như mọi người muốn có đánh giá chính xác hơn thì mình vẫn luôn khuyên là nên đi nghe thử thực tế để tự quyết định nha. Nếu mọi người quan tâm tới giá cả và nơi bán thì mình có để link ở bên dưới phần description để mọi người tiện tham khảo nha. Cuối cùng nếu có bất cứ thắc mắc gì mọi người có thể để lại comment ngay bên dưới, mình sẽ cố gắng giải đáp sớm nhất có thể. Còn bây giờ xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi, đừng quên nhấn like và subscribe nếu thấy video này hữu ích. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.